Nếu một ngày nào đó gặp lại người yêu cũ, bạn sẽ cư xử như thế nào? Thường thì ở đời, cái gì mà ta để vụt mất, ta sẽ dễ nghĩ rằng nó đáng giá hơn cái mà ta có được. Trong tình yêu cũng vậy. Tâm lý con cá được bao giờ cũng là con cá nhỏ, còn con cá sổng bao giờ cũng là con cá lớn. Chính vì vậy mà mối tình dang dở luôn được xem là một mối tình đẹp, đáng ghi nhớ. Nhất là đến một ngày nào đó, hình ảnh người cũ của bao nhiêu năm trước lại được đối chiếu với người bạn đời của mình ở hiện tại. Sẽ lại hình dung ra dung mạo người cũ xinh lung linh thế nào so với nhan sắc của người phụ nữ đang ở bên cạnh mình, đã bị hao hụt, xói mòn đi rất nhiều sau bao năm tháng cùng mình sống đời vợ chồng. Ngẫm lại sẽ thấy con người thường sống trong ảo tưởng và tìm kiếm những thứ gọi là ảo vọng tình yêu, để rồi bỏ quên hoặc xem thường những thứ tốt đẹp, những điều hạnh phúc mà mình đang có. Lạ thật, những thứ mất đi, thứ ta không sở hữu được thì ta thường đánh giá nó cao hơn, cho rằng nó tốt đẹp hơn so với thứ mà ta có được. Ta cũng sẽ dễ có cảm giác luyến tiếc vì nghĩ rằng nếu như mình giữ được thứ đó thì sẽ tốt biết mấy. Vậy nên, hỏi thật bạn, trong lòng bạn có một con cá sổng, một người yêu cũ nào làm cho bạn mãi luyến tiếc không? Và nếu như một ngày nào đó bất ngờ gặp lại người cũ, bạn sẽ xử sự như thế nào? Câu trả lời là có thể sẽ có người thì tai bắt mặt mừng, vui như gặp lại một người thân sau bao ngày xa cách. Có người sẽ cảm thấy xót xa buồn bã khi nhớ lại những ký ức buồn. Hoặc cũng sẽ có người giả bộ lờ đi hoặc tìm cách tránh mặt, xem như chưa từng quen biết. Nhưng thường thì cách cư xử của từng người sẽ phụ thuộc rất nhiều vào những tình cảnh dưới đây. Thứ nhất là mối tình đó đã tan vỡ ra sao? Hình ảnh người yêu cũ trong trái tim bạn hiện nay như thế nào? Nếu đó là một mối tình dang dở vì những lý do khách quan, hình ảnh người cũ vẫn luôn đẹp đẽ, thì không có lý do gì khi gặp lại người ấy mà bạn lại lờ đi. Thế nhưng nếu người ấy đã từng chê bạn nghèo, phụ tình bạn, bỏ rơi bạn để yêu một người đàn ông khác giàu có hơn, thì bây giờ bạn còn muốn gặp lại họ để làm gì? Còn nếu như do tuổi trẻ nông nổi, dại khờ, do hiểu lầm mà để mất nhau, bây giờ nghĩ lại cả hai cùng hối tiếc, thì gặp lại nhau phải rất thận trọng, phải biết xác định ranh giới và trách nhiệm của mỗi người ở hiện tại một cách rõ ràng. Bởi nếu không khéo, sẽ dẫn tới tình trạng tình cũ tái hợp chẳng đến đâu, mà cuộc tình hiện tại lại đứng trước nguy cơ rạn vỡ, thì thật là điều không nên. Thứ hai là phải biết bản thân bạn là kiểu người như thế nào. Nếu bạn là một người đàn ông nghiêm túc, đứng đắn, phương châm ứng xử luôn là tiền bạc phân minh, ái tình dứt khoát, thì không ngại gì việc cư xử với người cũ như một người bạn thân lâu ngày gặp lại. Còn nếu như bạn là một kẻ đa sầu đa cảm, vừa thương vợ lại vừa thương luôn người yêu cũ, vừa gặp lại bao nhiêu kỷ niệm xưa cũ đã ào ạt tràn về, tim đập liên hồi, loạn xạ, cảm xúc dâng trào, thì có lẽ là bạn nên biết đặt ra những giới hạn khi gặp gỡ.
bởi không biết bạn có làm chủ được bản thân mình hay không. Thứ ba là cần nên biết người cũ của bạn là tuýp phụ nữ như thế nào. Nếu cô ấy là một người hiền lành, vô tư, ít biểu lộ cảm xúc, không quá hoài niệm quá khứ thì không vấn đề gì. Hoặc nếu như cô ấy là một người phụ nữ sâu sắc, kiệm lời, tự trọng, sống nội tâm, là tiếp người thanh cao, khuôn phép, trân trọng những kỷ niệm, thì những cuộc gặp mặt là bình thường, thậm chí là thỉnh thoảng nên gặp, vì mọi thứ sẽ diễn ra một cách tốt đẹp, ấm áp, chân tình, mang lại cho bạn nhiều niềm vui. Còn nếu như cô ấy đích thị là một người phụ nữ lẳng lơ sắc sảo, thực dụng, tham tiền, là tuýp phụ nữ tham phú phụ bần, tham sang bỏ nghĩa, thích tán tỉnh, quyến rũ đàn ông, thì bạn phải thật cảnh giác đấy nhé. Thứ tư là tùy thuộc vào thái độ của người bạn đời của bạn ở hiện tại. Nếu bạn đời của bạn là một người tự tin, độ lượng, biết thông cảm và văn minh, thì sẽ coi việc chồng mình có quan hệ bạn bè với người cũ là chuyện thường tình của một người biết đối nhân xử thế và biết sống có trước có sau. Bởi người yêu cũ còn tỏ ra luyến tiếc chồng mình, thì chứng tỏ chồng mình phải tốt đẹp như thế nào mới khiến người ta luyến tiếc như vậy chứ. Còn nếu như bạn đời của bạn là một kẻ hay ghen, thấy chồng gặp lại người xưa, chưa biết ứng xử như thế nào, mắt cô ta đã lông lên sòng sọc, lườm nguýt, hăm he này nọ, thì cho dù có nặng tình với người xưa đến đâu đi nữa, bạn cũng nên kín đáo, giữ ý tứ và phải hết sức có chừng mực, để không làm cho vợ bạn phải nổi cơn bão tố hay có những sự hiểu lầm không đáng có. Để vẫn có thể giữ được tình cảm có trước có sau với người cũ, mà vẫn không làm cho người bạn đời hiện tại phải khó chịu hay buồn lòng, ghen tuông, khổ sở,